thải độc gan, bổ gan, làm mát gan, tăng cường chức năng gan. Multiso Extract trong lượng 1000mg, 90-180 viên Puritan Pride, chiết xuất ké sữa Silibum Marianum. Công dụng: hỗ trợ giải độc gan, tăng cường chức năng gan, sơ gan ổn định màng tế bào gan, ngăn cản sự xâm nhập của các chất độc vào gan. Tăng tổng hợp protein ở tế bào gan do kích thích hoạt động của RNA polymerase, góp phần giải độc cho gan. Thúc đẩy phục hồi các tế bào gan đã bị phá hủy và kích thích sự phát triển của các tế bào gan mới thay thế. Ức chế sự biến đổi của gan thành các tổ chức xơ, hỗ trợ xơ gan. Chống peroxid hóa lipid, tăng khả năng oxy hóa axit béo của gan, làm ổn định tế bào, ức chế phản ứng, giảm nồng độ enzyme gan, giúp cải thiện các triệu chứng của gan như gan nhiễm mỡ, xơ gan. Sử dụng như sản phẩm bổ gan, nâng cao sức khỏe nói chung, hỗ trợ gan và cơ thể khi dùng nhiều rượu bia trong sinh hoạt hàng ngày, giải trừ mụn nhọn do nóng gan gây ra. Hướng dẫn sử dụng: uống 1 viên, lần 1, 2 lần một ngày.